Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái món bánh rất là ngon luôn, kết hợp với nhân đậu xanh. Làm nó có độ dai mà dai mềm, ăn qua ngày 2-3 ngày nó cũng không có bị cứng. Thì mời các bạn mình cùng xem ha. Trước hết đó là mình dùng ở đây 200g bột năng, là mình lượng khoảng 1,5 chén. Và đây là 100g bột gạo. Mình có tiếp là 2 muỗng canh đường, thêm muỗng cà phê muối, cái lớp bột nó mới đậm đà ngon, và 500ml nước. Rồi bây giờ sẽ cho 100g bột gạo vào thao. Tiếp theo là 200g bột năng, chút muối, 2 muỗng canh đường, rồi thêm nước vô 500ml. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Mình khuấy cho bột này nó tan ra. Mình làm cái bánh này là bánh bột lọc, nhưng mà có pha thêm bột gạo thì phần bột của mình nó sẽ mềm dai chứ nó không cứng, ăn nó ngon. Ở đây là mình nấu 200g đậu xanh khô ngâm mềm, cho thêm nửa lít nước, nấu cho nó chín nha, nấu lửa nhỏ nhỏ thôi. Nó chín nở từ từ á, nó không có bị đáy nồi. Sau khi đậu chín thì khuấy thật là đều cho nó mịn ra. Mình dùng tiếp là hành tím nè. Các bạn sẽ cắt nhỏ nhỏ, sau đó thì mình băm hành tím lại, chút nữa xào nhân nó sẽ thơm nhân. Hành tím sấy với đậu xanh, băm nhuyễn nhuyễn nha. Càng nhuyễn là nó càng ngon á, tại nó thấm đều vào nhân. Bắt cái chảo lên cho dầu nóng chảo, cho tiếp hành tím vô phi thơm. Cho hành này nó dậy mùi lên, mình dùng hành hơi nhiều nhiều nha, sấy lên nó mới thơm ngon. Rồi phần đậu xanh nè, múc ra các bạn cho hết vào cái chảo luôn. Xào đều lên, cho đậu nó ngấm đều với dầu và hành tím. Công thức bánh hôm nay thì mình không có dùng nước cốt dừa. Còn các bạn có dùng nước cốt dừa thì mình cứ thêm vào trong phần nhân này chút cũng ngon lắm. Thêm vào đây muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Rồi cũng xóc đều lên cho đường và muối nó tan ra. Xào nhân chút xíu ha, cho nhân nó hơi khô khô một chút, thì gói vào trong bánh nó không có bị nhão bột. Xào lửa nhỏ nhỏ thôi, các bạn đảo chút xíu là nó khô à. Rồi cái tắt bếp chờ nguội nó sẽ khô hơn. Quay trở lại thao bột, bây giờ mình sẽ lọc nó qua cái rây cho vào trong cái chảo luôn. Hồi nãy giờ mình để nó nghỉ cũng được 15 phút rồi đó. Lấy hết cái phần bột luôn ha. Cho thêm vào đây muỗng canh dầu ăn. Để lửa vừa thôi, các bạn đảo từ từ cho bột của mình nó đặc lại. Không cần phải để lửa nhỏ quá đâu, tại vì phần bột này dễ làm lắm, nó không có bị ốc trâu. Đảo chút xíu là các bạn thấy bắt đầu bột nó sọt lại từ từ vậy nè. Nó đặc lại, mình cứ đảo tiếp nha, cho nó quyện lại thành khối luôn, không có còn thấy bột ướt nữa mới được. Để lửa lớn thì nó nhanh, nhưng mà phải đảo đều tay, còn để lửa nhỏ thì nó lâu. Bắt đầu nó sọt rồi đó. Cái chảo lúc này còn nóng đó, nó cũng nhanh lắm. Nó đặt lại, có dầu ăn vô một chút, bột nó không có bị dính. Và dùng cái chảo chống dính để làm bột, thì bột của mình nó không có bị dính. Cái chảo nó dễ làm nha, còn các bạn dùng cái chảo thông thường là nó dính dữ lắm. Phần bột đã xong, bây giờ nhân nó cũng nguội rồi, các bạn sẽ vo viên. Mỗi một viên là mình dùng 1 muỗng cà phê nhân á, vo tròn lại cái để qua một bên. Tại vì tùy theo các bạn gói cái bánh lớn hay nhỏ, mình gói bánh nhỏ nên mình múc nhân cũng nhỏ luôn. Rồi bây giờ quay qua bên đây, thôi vào trong tay chút xíu dầu ăn nha, cho nó đừng có bị dính bột. Cứ 2 lượng bột 1 lượng nhân, dàn mỏng ra rồi cái túm nhân nè. Làm vậy nó sẽ dễ, bột này cũng dễ bám lắm, các bạn cứ vo cái mình túm lại là nó bám liền. Bánh bột năng làm rất là dễ so với bánh bột nếp. Bột nếp là phải cần nhiều dầu ăn dữ lắm, không thôi nó dính, còn bột năng thì không cần nhiều dầu ăn đâu. Tho vào trong tay chút xíu là được rồi. Cứ túm đều những cái viên bột còn lại ha. Mình làm sẵn hết đi. Sau đó thì thoa chút dầu vào trong cái lá. Mình xé cái miếng lá hơi vuông vuông vậy nè. Gói cái bánh nó sẽ gọn hơn. Làm cái kiểu này mình thấy rất là đơn giản. Một miếng lá duy nhất thôi, các bạn túm cho nó thành 4 góc.
xếp nó rồi cái úp cái lá vô à. Vậy là đã xong một cái bánh rồi nè. Mình úp cho nó sát vô một chút, ra cái dạng bánh ú vậy đó. Làm bánh bột lọc thì các bạn đừng có làm bự quá ha, làm bự ăn ngán lắm, làm nhỏ nhỏ vậy nè. Ăn một cái nó gọn gàng, nó không ngán. So với bánh ít thì các bạn làm kiểu này nhỏ hơn đi, đừng có làm bự giống như bánh ít. Gói từ từ cho nó đến hết cái phần bột luôn. Gói xong hết thì mình hãy sắp vào trong cái nồi đem đi hấp ha. Mình gói kiểu này thì mình thấy rất là nhanh luôn. Chất hết vô trong cái xưởng hấp, bắt sẵn nồi nước sôi trên bếp. Bánh nhỏ nhỏ nhìn nó cũng thấy cưng nữa ha. Rồi các bạn sẽ hấp khoảng 20 phút đi, tính từ lúc nước sôi. Đủ thời gian là bánh nó chín mình tắt bếp luôn. Wow, các bạn biết thơm mùi gì không nè? Thơm nhất chính là cái mùi lá chuối á. Bánh mà gói lá chuối hấp lên là nó thơm dữ lắm. Lấy nó ra hết rồi chờ cho nó nguội mình ăn nó mới ngon ha. Bánh mà chưa nguội là nó sẽ hơi bị mềm. Đây, bánh mình đã lấy ra xong hết rồi nè. Nhìn cái bánh có lá chuối là thấy thèm liền luôn á. Bánh gì cũng vậy á, gói ở trong lá chuối là nó ngon nè. Nó có cái mùi vị của lá chuối và mình bảo quản cũng được lâu, khi ăn cũng gọn gàng, không có bị dính tay nữa. Bánh này thì nó không dính giống như bột nếp đâu. Bột năng và bột gạo kết hợp là nó sẽ không dính. Bột thì mềm mềm dai dai, ăn rất là vừa miệng luôn, có nhân thơm phức cái mùi hành phi nữa. Phần nhân này là mình không có làm ngọt nha. Bánh này mình làm có vị mặn mặn ngọt ngọt, ăn nó không ngán. Mình không có làm ngọt quá đâu. Đây, tháo ra cho các bạn xem nè. Đó, cái này ngon quá chừng luôn, nhưng nó hơi to hơn bột. Mời các bạn cùng thử ha. Ngon quá. Bột và nhân là mình thấy ăn rất là vừa miệng luôn, không hề bị quá mặn mà cũng không quá ngọt. Nêm vừa vừa thôi. Hoặc là khi xào nhân các bạn nêm xong mình có thể nếm thử một chút, thấy nhân nó vừa ăn là ra bánh nó mới ngon. Đừng có quá mặn, mặn quá ăn không ngon nha. Mềm mềm dai dai, bột thì nó thơm phức à. Mình không có làm nước cốt dừa, chỉ có là phần dầu ăn kết hợp vào trong phần nhân và bột thôi, nên là bánh ăn nó để sang 2-3 ngày nó cũng không có hư. Còn có nước cốt dừa thì nó cũng dễ bị hư. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh và nhận những video mỗi ngày xem hoàn toàn miễn phí ủng hộ mình. Và bấm vào góc trái video mua thêm sản phẩm ủng hộ kênh mình nữa ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.